Tất cả mọi whisky trên thế giới đều được làm từ 3 nguyên liệu vô cùng đơn giản, đó chính là nước, lúa mạch và men. Tuy nhiên, có những chai whisky chỉ được bán với giá vài triệu đồng, trong khi đó cũng là whisky, nhưng chúng ta có những chai được bán với giá hàng tỷ đồng. Vậy điều gì là sự khác biệt giữa hai chai rượu? Hãy cùng Đoàn Tàu Whisky tìm hiểu trong vlog ngày hôm nay. Các bạn có biết hai chai rượu này trị giá bao nhiêu tiền không? Chai rượu đầu tiên bên tay trái của tôi, Macallan 12, trị giá 3 triệu đồng. Còn bên đó, tay phải của tôi, Macallan 40 năm, phiên bản giới hạn 465 chai, trị giá hơn 1 tỷ đồng. Wow! Có 3 điểm đáng chú ý giữa hai chai rượu này. Thứ nhất, rất rõ để nhìn thấy, đó chính là số năm tuổi của chai rượu. Số 5 tượng trưng cho thời gian mà rượu whisky này đã được ủ trong thùng gỗ. Bên trái của tôi là 12 năm, còn bên còn lại là 40 năm. Chắc chắn rượu 40 năm mọi người sẽ nghĩ rằng đắt hơn. Nhưng đắt hơn vì sao? Vì lý do rất đơn giản. Thứ nhất, đó là về Angel Share. Mỗi năm ở trong thùng cask thì chai rượu sẽ bị bốc hơi khoảng 2%. Tưởng tượng rằng chúng ta có một hogshead khoảng 250 lít. Vậy sau 20 năm chúng ta sẽ chỉ còn 166 lít. Sau 40 năm sẽ chỉ còn 111 lít. Vậy nên 111 lít rượu đó sẽ trở nên quý giá hơn bao giờ so với rượu 12 năm khi mà độ bay hơi là rất ít. Tiếp theo là việc nằm trong thùng gỗ quãng thời gian lâu như vậy thì những cái chai rượu được ủ lâu sẽ có rất nhiều tác động của thùng gỗ. Cái tác động của thùng gỗ này hãy tưởng tượng nó như một vật thể sống. Khi mà rượu mới nấu, những cái rượu mà chúng ta gọi là new make hay là white dog thì những cái rượu đó thường có một vị rất chát và không thể uống được. Vậy các nhà máy rượu họ cho rượu vào những cái thùng này để nó hút lấy những tạp chất và nhả ra lại những thứ tinh túy, những cái hương thơm, đặc biệt là hương thơm vanilla trong trường hợp của gỗ bourbon cask. Vậy nên rượu càng ủ lâu năm thì càng có nhiều hương vị của gỗ và càng ít đi hương vị rượu ban đầu. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là rượu càng lâu năm thì càng ngon. Chỉ đơn giản là khác, uống nó khác và đây là cảm nhận của mỗi người. Ok, yếu tố tiếp theo đó chính là về nồng độ cồn. Những chai rượu đại trà như kiểu Macallan 12 này thì nồng độ cồn thường rất là thấp, rơi khoảng tầm 43, 40 độ. Lý do bởi vì các hãng rượu họ pha loãng nồng độ cồn xuống để có thể tăng sản lượng của mình và bán được càng nhiều hơn nữa. Tuy nhiên, làm những cái việc đó thì vô tình làm mất đi những cái hương vị thơm ngon của chai rượu khi mà bị pha thêm nước. Trong trường hợp của chai Macallan 40 này, đây là một chai đóng chai tại cask strength, full flavor, hương vị rất thơm và sẽ dẫn dắt chúng ta qua các cung bậc cảm xúc trước khi finish một cách rất ngọt ngào. Đó là một chai rượu ngon. Vậy nên trong trường hợp này, Macallan 40 đã chiến thắng. Yếu tố cuối cùng đó chính là về yếu tố đầu tư. Mua một chai rượu Macallan 12 năm để qua thời gian đương nhiên là sẽ tăng giá do lạm phát. Tuy nhiên, để mà xét về mặt đầu tư, kênh đầu tư sinh lời thì những chai rượu đắt giá như thế này luôn là một kênh đầu tư sinh lời. Lý do bởi vì thị trường rượu bây giờ trở nên rất nóng bỏng. Người tiêu dùng là người thông thái và họ nắm giữ tất cả thông tin về chai rượu. Nếu một chai rượu nào đó rất là hot thì cái giá của chai rượu đó sẽ được phản ánh. Bằng cách này hay cách khác sẽ không có sự chênh lệch quá nhiều về giá giữa thị trường thứ cấp và thị trường ban đầu. Giá của những chai rượu cao cấp như là chai Macallan 40 năm này không những giữ được giá mà còn leo thang theo từng năm tháng, bởi vì đó chính là một vật phẩm để đầu tư, một tài sản cho những người chơi rượu. Tôi mong các bạn cảm thấy video này hữu ích. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy like và subscribe kênh YouTube của chúng tôi để đón xem những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.